Chào mừng các bạn đã đến với kênh Thanh Nhạc Đức Hưng. Và ngày hôm nay thì Đức Hưng sẽ hướng dẫn cho tất cả các bạn học hát ca khúc Mùa Đông Của Anh, một sáng tác của nhạc sĩ Trần Thiện Thanh. Ở bài Mùa Đông Của Anh này thì Đức Hưng sẽ dạy hát ở tông pha trưởng nhé. Các cái gạch như này là cái đập phách này. Còn những cái dấu ngoặc như này là những cái chỗ mà chúng ta cần phải luyến. Trong bài này thì có rất là nhiều những chỗ đảo phách nên là mọi người cần phải chú ý nghe nhịp nhé. Nhịp của bài này nó tương đối là khó đấy, tại vì có rất nhiều đảo phách. Mọi người nghe để nắm được cái quy luật đảo phách của cái bài này nhé. Ở khâu đầu tiên này, mình phải đập đã, rồi mới vào chữ ngày. Đập ngày nào em yêu anh. Đó. Khi mà Đức Hưng gạch cái đập ở trước một cái chữ nào đấy thì mình sẽ phải đập trước. Nếu mà ở đây thì đập vào cái chữ nào? Ở đây là đập sau chữ em, được chưa ạ? Mọi người phải chú ý nhá. Nó sẽ có 3 vị trí. Một là trước, hai là đập vào đúng chỗ chữ đấy, ba là đập sau chữ đấy nha. Đập ngày nào em yêu anh, 2 3. Em đã quen trong cay đắng tuyệt vời, 2 3 4 5 6. Thế nên là mọi người cần phải nghe nhịp rất rất chuẩn. Và Đức Hưng sẽ đọc nhịp trước nhé. Đập ngày nào em yêu anh, 2 3. Em đã quen trong cay đắng tuyệt vời, 2 3 4 5 6. Ngày nào anh yêu em, 2 3. Anh đã quen với trời hạnh phúc mới, 2 3 4 5 6. Ở trong cái khổ này thì chúng ta sẽ có 3 cái chỗ để luyến này. Em đã quen trong cay đắng, trong cay đắng tuyệt vời. Cứ chỗ này cũng thế. Ngày nào anh yêu em, anh đã quen. Nhá. Mọi người cần phải chú ý những chỗ luyến này. Và bây giờ mình sẽ vừa đập nhịp và vừa hát vào cao độ nhé. 2 3. Đập ngày nào em yêu anh, 2 3. Em đã quen trong cay đắng tuyệt vời, 2 3 4 5 6. Ngày nào anh yêu em, 2 3. Anh đã quen với trời hạnh phúc mới, 2 3 4 5 6. Những chỗ mà chúng ta luyến ngân dài như thế này thì mọi người cần phải lưu ý về cái cách nhả chữ ở hai chữ vời và chữ mới. Chữ vời này và chữ mới này thì chúng ta cần phải đóng khẩu hình từ từ. Tuyệt vời phúc mới. Đó, chúng ta sẽ đóng từ từ để ngân làm sao cho nó dài đủ cái trường độ này nhá. Chúng ta hãy khoe cái nguyên âm ơ này, kéo dài cái nguyên âm ơ này ra. Rồi, đến khẩu tiếp theo nhá. Anh ơi, đọc vào chữ ơi này. Anh ơi đông lại về, từ trăm năm lạnh giá, tim em như ngừng thở, từ sâu ân tình đó. Thở, tim em như ngừng thở, từ sâu ân tình đó. Những chỗ luyến này. Anh ơi đông lại về, từ trăm năm lạnh giá, trăm năm lạnh giá. Làm lại nhé. Anh ơi đông lại về, từ trăm năm lạnh giá, tim em như ngừng thở, từ sâu ân tình đó. 2 3. Anh nghe không, 2 3. Mùa đông, 2 3.
Mùa đông 2, 3, 4, 5, 6. Đây, chúng ta sẽ hết cái khổ 2. Tiếp tục đến khổ 3 này. Khổ 3 này thì nó cũng gần giống như khổ 1 thôi. Ngày nào ta xa nhau 2, 3. Em bước sâu, bước sâu. Em bước sâu trong vùng tối, tối. Trong vùng tối nhạt nhòa 2, 3, 4, 5, 6. Từng mùa đông theo qua 2, 3. Em đã quen, đã. Em đã quen với đỉnh đời băng giá 2, 3, 4, 5, 6. Khổ tiếp theo nhé. Xưa hôn anh một lần, rồi đau thương tràn lấp. Xưa hôn anh một lần, rồi đau thương tràn lấp. Anh yêu em một ngày, và xa em trọn kiếp. Và xa em trọn kiếp, nên em yêu mùa đông, nên em yêu mùa đông. Ôi mùa đông của em, 2, 3, 4, 5, 6. Chúng ta sẽ đến điệp khúc này. Em chỉ là người điên trong vườn hoa tình ái, tình ái. Trong vườn hoa tình ái, em chỉ là người say. Bên đường anh nhìn thấy, nhìn thấy. Bên đường anh nhìn thấy, 2, 3. Anh đi đi, người điên không biết nhớ, biết nhớ. Người điên không biết nhớ, và người say không biết buồn, 2, 3, 4, 5, 6. Khổ tiếp theo này. Nhưng cuộc tình dương gian muôn đời. Nhưng cuộc tình dương gian muôn đời không nghĩa lý, nghĩa lý. Muôn đời không nghĩa lý, nhưng người vẫn tìm nhau trong vòng tay tình ý, tình ý. Trong vòng tay tình ý, 2, 3. Như đôi ta niềm yêu xưa chỉ còn, xưa chỉ. Niềm yêu xưa chỉ còn một. Vì sao em lẻ loi, lẻ loi. Một vì sao em lẻ loi, 2, 3, 4, 5, 6. Khổ tiếp theo nhá. Những khổ tiếp theo này thì thực ra là cái nhịp phách nó cũng giống như khổ các khổ trên thôi. Nó chỉ thay mỗi lời thôi. Trời lập đông chưa anh, 2, 3. Cho lũ rơi đi tìm giấc. Cho lũ rơi đi tìm giấc. Lũ, đó, những chỗ luyến thì mọi người cần lưu ý nhá. Cho lũ rơi đi tìm giấc ngủ vùi, 2, 3, 4, 5, 6. Để mặc em lang thang, 2, 3. Ôm giá băng, ôm giá băng. Ngỡ thầm người yêu tới, 2, 3, 4, 5, 6. Đêm chia ly anh về, đường khuya em bật khóc, bật khóc. Khuya em bật khóc, anh xa em thật rồi.
Làm sao quên mùi tóc, mùi tóc. Làm sao quên mùi tóc. 2, 3. Anh hỡi anh, có phải tình bằng giá, bằng giá. Chỗ này là cái đoạn nhảy quãng này, nên mọi người cần phải chú ý nhá. Chữ giá này mình luyến này. Có phải tình bằng giá là tình đẹp trên thế gian. Ở bài này có rất là nhiều những chỗ đào phách mà mọi người cần phải nghe cái nhịp mà Đức Hưng dạy nhá. Nghe thật kỹ, phải tập thật chậm thôi. Ở cái beat karaoke này thì mọi người sẽ lựa chọn beat karaoke Mùa Đông của anh Tông Nam, nhạc sống Nguyễn Linh nhá. Ngày nào em yêu anh, em đã quen trong cay đắng tuyệt vời. Ngày nào anh yêu em, anh đã quen với trời hạnh phúc mới. Em ơi đông lại về, từ trăm năm lạnh giá. Tim anh như ngừng thở từ sau ân tình đó. Em nghe không? Mùa đông, mùa đông. Ngày nào ta xa nhau, anh bước sâu trong vùng tối nhạt nhòa. Từng mùa đông theo qua, anh đã quen với đỉnh đời băng giá. Xưa hôn em một lần, rồi đau thương tràn lấp. Anh yêu em một ngày, và xa em trọn kiếp. Nên anh yêu mùa đông, nên anh yêu mùa đông. Ôi mùa đông của anh. Anh chỉ là người điên trong vườn hoa tình ái. Anh chỉ là người say bên đường em nhìn thấy. Em đi đi, người điên không biết nhớ và người say không biết buồn. Nhưng cuộc tình dương gian muôn đời không nghĩa lý, nhưng người vẫn tìm nhau trong vòng tay tình nghĩ. Như đôi ta niềm yêu xưa chỉ còn một, vì sao em lẻ loi. Trời lập đông chưa em, cho lũ rơi đi tìm giấc ngủ vùi. Để mặc anh lang thang, ôm giá băng nỡ thầm người yêu tới. Đêm chia ly anh về, đường khuya anh bận khóc. Em xa anh thật rồi, làm sao quên mùi tóc. Em hỡi em, có phải tình bằng giá là tình đẹp trên thế gian.
Anh chỉ là người điên trong vườn hoa tình ái. Anh chỉ là người say bên đường em nhìn thấy. Em đi đi, người điên không biết nhớ và người say không biết buồn. Nhưng cuộc tình dương gian muôn đời không nghĩa lý, nhưng người vẫn tìm nhau trong vòng tay tình ý. Như đôi ta niềm yêu xưa chỉ còn một, vì sao em lẻ loi. Trời lập đông chưa em, cho lũ rơi đi tìm giấc ngủ vùi, để mặc anh lang thang ôm giá băng, ngỡ thầm người yêu tới. Đêm chia ly anh về, đường khuya anh bận khóc. Em xa anh thật rồi, làm sao quên mùi tóc. Em hỡi em, có phải tình băng giá là tình đẹp trên thế gian. Em hỡi em, có phải tình băng giá là tình đẹp trên thế gian.